Arlo sido kok kesana. Aku kating lo. Ketek lo. Apa pulo tampo. Yung sa arung lampo te arung lo. Attack lang po te attack lo. So guys, welcome back to my YouTube channel, Windom Vlogs. Let's take pini a video bang ke unboxing video bujat nearly 1 week dog dulu Flipkart order ready la pen la nasi kopi hormu ma nearly non unboxing pen nampak lang ponik po kasi video bang lang mo la pen jong sen litum nearly channel subscribe lang subscribe no la pen hala join button bujat man lo bon mama join ni join bujat deh membership tu nong bujat la po video le start pe nang de la pen pare la unboxing tonte unboxing á unboxing first ke la đây ha dia hormu ma ni ni paklang bonit pa इस तरह का आता है ये और unboxing तो हाँ wow VR box ini baklang pon ko đây họ giờ là gì là sửa đâu này like talo masih di pada pilar lo tulai ha tapi tong ni ni non baklang pon ko para lo thang de beli là box lo là bằng alo thủyเลยbao nhiêu đặc biệt trong tàu tôi này đó lo là giờ ở hầm movie nông kìa là lấy không quên đi hả ama non là bằng side biết qua non isi hầm movie là không là phải làm năng đây này order bằng kia đi chính là bọn này cũng thật là mình là đi bên này là cái đi là bù chui trong tiệm bọn cô giáo làm dục lo lên là cuối bên trong này ra đây rồi để bắt lăng vào đây họ giờ là hắn nó ở họ mua bình nông bằng kia là ôi bị tới đi rồi là lo anh kia là có sẵn trong này ở đây thạch cái lăng đi là lo anh kia là bằng người ta ở trong chulo bằng là ta cái vịt pan này đi hả là bù vịt pan là trong chulo bằng kia là bằng brass là bù cái ven pan nó bắn hả là brass kia là bằng cái là đã charger là hả này nó bắt làm bắn to thắng đã bé mà nó chỉ là cái đang là bộ chuột chọc po là bằng hơi đặc hắn nhỉ kia là hai bằng kia là ôi đi là hai bằng kia đi là đặc có xong rồi đó đã thét đây rồi đã thét được đã là bự này rồi kì hello bazar đam chọc luôn hay là bằng chọc nó non là bahan bằng side năng hả hay bằng side nè là bằng cái VR box thôi công chính thay là VR mu mà là cái đặc là ngang hơn ok hoặc là cái đặc ari lo đặc thon năng bộ nó ari lo empara là bằng cái đặc mobile là phụ bằng kẹp adem lo ini pak lang vào đây họ là phụ bằng kẹp adem lo Tadi dak konjok bukan? Nih nampak lang vào đây. Giờ là thon tới lang đây hả? Finally là thon tan rồi đó, là phụ rồi đó.
Empal dak do la arlo lens di la hini lens do mati la so lens la pu la eme kadung papan tamela la dak la finang ko ya la pu thak wan plote yo la do mati di ha la thak wang pote la pu lens yo ha de yo la pan hai inke la na lo lagi impar la dak hala mobile dak arlo mobile thapang po yo la support hedi ha dak mobile thabang po inke la mobile long isi 360 video pudui nili non paklang po hala 360 video puduni hala so video si dak play si la so lo thap si la nang po dak pana ni non na paklang po dei ha thit eravu cái trang sử yang litum là 360 video của YouTube long search nang pom ada ni YouTube long nam lo yo datang ni lama datang ni ada 360 video của search nang pom ni search pada 360 video ni search lo nang yo Empar ladak do ulo jon kolosi lain mah hedi. Lalu putu ulo jon. Nil non ekta play po hajat pustame di la play lo. Welcome to YouTube channel 360. In this video, you will experience play lo angkila tak bang sabsu la quality bang picha dang pa. Ni jenapa la pita lo 1080. Lalu, 5 amazing ada aku masih di hal ha. 360 degree interactive. The second coaster is inspired by Batman, and another one by Jurassic World. And now, seatbelt and enjoy 5 different coaster experiences. It's for free and there is no queuing. How great is this? La afuna pu vialing no. La afuna sila pu pakai pati la pu theklang pa la pu theklang pa. Jadi, pakai la sodim hai. La sodim la mobile chọc nó vừa thôi còn nó liền bắt kia Move the screen to look around or watch it on your virtual reality headset. Virtual reality is a medium with the ability. thôi focus này ra được hả thế này nè thẹt lông bọn ta là buổi thon mama chơi thon này đi nè là buổi thon lụt bỏ hả ở lên thẹt lông một cái screen làm thà hiểu là pu con amai lang là super pu do dampo yung sa room lang pote room lo attack lang pote attack lo yo kang tui tui he ho ka teng ho hodak si do teng lo so mu là chọn lo là cái là pen ni nó mang khăn po outdoor bang ăn mà hàng đi ni object ang đây hả lagi outdoor long cái ni pin masih order Flipkart masih order mà outdoor bang cái có ăn nhiều hơn đấy ini tuh là ta alu tuh yo nó có là hệ con đây hà lúc đặt lưu thủy đó là mà adore bang ke 543 theo nó này thà đây bác lang này đây á 543 là này miếng đó dành cái address là hay là 543 mama nami tum name nili description long link people la mama nami tum adak ni link long click ra nam dam me la pen la dalang yo hala alliance long di alliance la pu sono po ke ben phano alliance long pini ke te do te lagi ben phano la pen la so dor ke 380 lo 380 adak sek ta ni 380 antala
তুমি Kasi to ano i horror pa sila. Yeah. horror movie sila guys चल mana dak copy ma dak di ki play hai copy video ma ki play dak mane hal dak arlo siduram ko kasan la so pade mo namno te chini pa kasana arlo sidu ko kasan aho hokat teng lo asila cholo pinia video bang jong siang litum nami plote la room la description long link dolo la hini link dolo la chukang ti poto dolo la pen la VR box a link da description long dolo ni hini ta pi dolo asi la cholo pinia video bang jong siang litum subscribe kilang bote ni channel subscribing no like pen cholo mana next video jitong sina